Chào các bạn, hôm nay mình làm món bánh dứa Đài Loan để gửi tới các bạn. Bánh dứa khi ăn vẫn giữ được một chút giòn giòn của dứa, thơm mùi bơ, độ ngọt vừa phải. Bây giờ mình đem dứa đi gọt vỏ. Mình cắt bỏ luôn phần mắt dứa này đi nhé. Sau khi đã gọt dứa xong, mình cắt dứa làm 4 phần. Và cắt bỏ luôn phần cùi dứa này đi nhé. Nhân dứa ăn ngon nhất là loại nhân có một chút giòn của dứa, nên là mình đem dứa đi bào nhỏ. Hoặc là các bạn có thể cho vào máy xay sinh tố xay sơ dứa là được. Mình bào dứa như vậy sẽ ngon hơn so với xay nhuyễn mà vẫn đảm bảo được độ giòn ngon của dứa. Dứa sau khi đã bào xong mình cho vào chảo. Mình sử dụng 1 kg dứa thành phẩm, tức là dứa mà các bạn đã gọt bỏ vỏ, bỏ mắt dứa và cùi dứa đi rồi nhé. Với 1 kg dứa này mình sẽ sử dụng 100 g đường cát trắng. – 50 g mạch nha. Mạch nha thì các bạn sử dụng loại trắng ngà là ngon nhất. Bật bếp đun ở mức lửa lớn một chút. Tùy theo sở thích thì các bạn có thể tăng hoặc là giảm lượng đường sao cho hợp khẩu vị của gia đình nhà mình nhé. Trong lúc xên nhân thì thỉnh thoảng các bạn nhớ đảo đều dứa lên để tránh cho dứa bị cháy dưới đáy nồi. Mình xên dứa cho đến khi nước cạn hết. Lúc này các bạn nhớ đảo đều tay liên tục để tránh cho dứa bị cháy khét. Bây giờ nước cũng đã cạn gần hết rồi, mình hạ lửa xuống mức lửa nhỏ và tiếp tục đảo đều tay. Các bạn xên cho đến khi thấy nhân dứa đặc lại và chuyển sang màu trong, đảo thấy nặng tay. Các bạn có thể vo thử, thấy nhân dứa không bị chảy xệ là đạt. Các bạn lưu ý dùm mình là nhân dứa không được xên đặc cứng lại. Nếu mà các bạn xên nhân dứa cứng quá thì khi ăn sẽ không được ngon. Cho nên mình chỉ xên nhân vừa như thế này là đạt. Vì chút nữa nhân nguội sẽ đặc hơn bây giờ một chút. Các bạn thấy nhân dứa dẻo mềm mà không bị dính. Nhân dứa mình xên xong không cần thoa dầu cũng không bị dính, khi vo viên như thế này là đạt. Mình để nhân nguội bớt rồi mới đem đi vo viên. Khuôn bánh mình làm là khuôn lò xo 50 g nên là mình sẽ chia mỗi phần nhân là 17 g. Về phần vỏ bánh mình sử dụng 180 g bơ lạc, 20 g sữa bột nguyên kem, 120 g sữa đặc, mình đánh cho bơ và sữa quyện lại với nhau.
Các bạn đánh cho đến khi thấy hỗn hợp bơ sữa chuyển sang màu sáng. Tất cả các nguyên liệu mà các bạn sử dụng để làm bánh dứa thì các bạn để ở nhiệt độ phòng dùm mình. Mình sử dụng một quả trứng gà. Trứng gà thì mình sẽ sử dụng cả lòng đỏ và lòng trắng luôn nhé. Mình đánh cho trứng tan ra hết. Mình chia trứng ra làm 2 phần, cho từng phần vào tô bơ sữa, vừa đánh vừa trộn đều tất cả lại với nhau. Tiếp theo mình cho vào 10 ml sữa tươi. Mình đánh thêm một chút nữa cho tất cả đều lại với nhau là được. Mình sử dụng 320g bột mì số 11. Mình cho bột vào dây để dây cho bột được mịn hơn. Mình dùng phới trộn đều bột với hỗn hợp bơ sữa lại với nhau. Bột sau khi đã được trộn sơ thì mình dùng tay để nhồi bột. Các bạn thấy bột lúc đầu hơi nhão nhưng mà không sao. Mình nhồi thêm một chút là bột sẽ khô ráo lại ngay nhé. Các bạn không nên nhồi bột quá lâu, vì nếu mà nhồi bột lâu thì bột sẽ dễ bị chảy nhão. Trộn bột xong thì mình dùng màng bọc thực phẩm bọc kín bột lại, cho bột vào ngăn đá tủ lạnh trong khoảng thời gian là 40 phút để cho bột đông cứng lại, thì khi gói bánh sẽ dễ dàng hơn. Sau khi lấy bột trong tủ đá ra thì mình chia vỏ bột theo tỷ lệ là 2:1, tức là 2 bột và 1 nhân dứa. Mình sử dụng khuôn 50g nên là phần nhân mình lấy là 17g, còn phần vỏ là 34g. Mình lấy 1 phần bột, vo tròn bột lại. Mình dàn vỏ đều ra như thế này. Và cho nhân vào giữa. Sau đó thì bao kín miệng bột lại. Bây giờ mình đem bánh đi tạo hình quả dứa. Mình sử dụng khuôn lò xo hình quả dứa để tạo hình bánh. Trước khi cho bột vào khuôn để tạo hình bánh thì các bạn áo một lớp bột mì bên ngoài và cho một chút bột vào trong khuôn để chống dính. Mình cho bánh vào khuôn, đặt khuôn xuống mặt bàn và ấn nhẹ tay xuống để tạo hình bánh. Mình nhấn nhẹ và nhấc bánh ra khỏi khuôn. Như vậy là mình đã làm xong một chiếc bánh dứa rồi. Các bạn làm tương tự cho đến khi hết số bánh còn lại nhé. Mình sử dụng khuôn lò xo quả dứa này rất dễ làm. Các bạn có thể tạo hình bánh tùy theo sở thích của mình nhé. Trước khi đem bánh đi nướng thì mình bật lò nướng ở nhiệt độ là 170 độ C trong khoảng thời gian 10 phút để làm nóng lò nướng. Mình cho bánh vào rãnh giữa của lò nướng và để nướng bánh ở nhiệt độ là 170 độ C, chế độ 2 lửa trên dưới, với thời gian là 15 phút. Sau khi nướng bánh lần 1 xong thì mình để bánh cho thật nguội. Bây giờ mình sử dụng một lòng đỏ trứng gà.
cho vào 10 ml sữa tươi. Mình khuấy đều cho trứng tan ra hết. Sau đó thì mình lấy trứng quết lên trên mặt bánh. Các bạn lưu ý dùm mình là phải để bánh cho thật nguội thì mới đem đi quết mặt bánh nhé. Quết mặt bánh xong, mình cho bánh vào nướng lần 2. Mình sẽ nướng với nhiệt độ là 150 độ C và để nướng bánh thêm khoảng 10 phút nữa là được. Bánh sau khi nướng xong có phần vỏ đục chuyển sang màu vàng nhạt. Các bạn để đến khi bánh nguội hoặc là để đến ngày hôm sau thì bánh sẽ chuyển sang màu vàng rất là đẹp. Bánh dứa khi ăn vẫn giữ được một chút giòn giòn của dứa, thơm mùi bơ, độ ngọt vừa phải. Như vậy là mình đã làm xong món bánh dứa để gửi tới các bạn rồi. Các bạn hãy làm thử món bánh dứa để đãi cả nhà nhé. Chúc các bạn thành công với cách làm mới này của mình. Nếu thấy hay, các bạn hãy nhấn like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của mình.